Xin chào mọi người. Nhưng mà mọi người là tín đồ của Toyota và đặc biệt là thích những chiếc xe gầm cao cửa tiền hơn 6 đồng. Hôm nay em đang có ở đây một chiếc Toyota Cross. Đây là bản 1.8G sản xuất năm 2022. Chiếc xe của em mang tên cá nhân, một chủ sử dụng từ đầu. Đó, xe vừa về cửa hàng, mọi thứ nguyên si, chỉ bóc mỗi cái biển ra để quay chi tiết cho mọi người thôi. Cửa tiền hơn 6 đồng để mua một chiếc Cross. Mà để nói về Cross thì nó là bền và lành rồi. Bản G là bản thấp, hai bản nữa là bản V là bản HV nữa. Đấy, nếu như mọi người quan tâm, mọi người có thể xem hết video để em thường quay chi tiết cận cảnh chiếc xe này mọi người nhá.